Xin chào các bạn đến với kênh Cuộc Sống Việt Nam 8X. Rất vui được gặp lại các bạn. Hiện tại chị của mình đang là tín đồ của TikTok nè, đang mê say với cái điện thoại ha. Đây là cái rổ khoai mì mình đã bóc vỏ, mình làm sạch sẽ. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn cách chế biến và làm cái món khoai mì hấp ha. Các bạn tiếp tục theo dõi mình. Củ khoai mì các bạn nhìn thấy rất là to ha các bạn. Củ khoai mì nó to muốn gấp 4 cái cánh tay mình luôn ha các bạn. Có trọng lượng là khoảng 4,5 kg đó các bạn. Tất cả là 4 cái củ này là có trọng lượng là cân lên là 6,5 kg ha các bạn. Củ rất là to ha các bạn, rất là nặng luôn. Mình cầm mà mình bào muốn không nổi luôn đó các bạn. Mà khoai mì của mình mà củ càng to thì càng khó bào ha các bạn. To vừa thôi ha các bạn thì nó dễ bào, còn to quá là các bạn cũng hơi khó bào ha. Các bạn phải cắt ra từng miếng để các bạn bào cho nó dễ. Trước tiên mình sẽ hướng dẫn các bạn bào khoai mì làm sao để làm được cái món khoai mì ngon ha các bạn. Nếu mà các bạn không cắt cái củ khoai mì ra thì các bạn phải để cái dao bào ở phía trên ha. Tại vì cái củ khoai mì này nó rất là to, các bạn cầm lên sẽ rất là nặng và mỏi tay ha. Nếu mình bào lâu mình sẽ không chịu nổi được ha các bạn. Với lại là khi mà mình bào ở phía trên này nó cũng không có lực nhiều, độ ma sát xuống dưới nó thấp á, bào cũng rất là lâu luôn ha. Mình bào thử cái củ khoai mì này để cái dao bào lên phía trên để xem coi nó bào có nhanh không ha. Thì nó bào rất là chậm ha các bạn. Cho nên là mình sẽ cắt ra từng miếng nhỏ để mình bào ha các bạn. Cái củ khoai mì này thì nó nặng quá cho nên là mình cắt ra nhỏ, còn ba cái củ nhỏ này là nó khoảng 2 kg đó các bạn, khoảng hơn 2 kg. Còn cái củ lớn là nó khoảng hơn 4 kg, là tổng cộng là nó 6,5 kg đó các bạn. Các bạn muốn có được cái món khoai mì ngon, trước tiên các bạn sẽ lựa cái củ khoai mì là nó còn mới ha, khoai mì mới đào vô còn nhựa ha. Ví dụ như các bạn đi ra chợ các bạn mua thì các bạn lựa củ mới đào ra thì nó không có bị khô lại ha, nó sẽ tươi cái chỗ cái cuống ha các bạn. Đào mà để 1-2 ngày sau là nó sẽ khô và cứng lại luôn ha. Các bạn nên chú ý chỗ này mà lựa khoai mì cho nó ngon. Rồi sau đó là các bạn lột vỏ hết, rồi các bạn rửa sạch, và nếu to thì các bạn cắt ra từng miếng nhỏ nhỏ vừa lòng bàn tay của mình để các bạn bào cho nó dễ ha. Sau khi các bạn bào xong thì các bạn có thể là, một là các bạn không có máy xay sinh tố thì các bạn giã ra. Ai có máy xay sinh tố thì chúng ta sẽ bỏ vào máy xay lên ha. Chúng ta sẽ lấy cái nước của khoai mì chúng ta xay cũng được, hoặc là chúng ta đổ nước vô chúng ta xay. Chúng ta đổ nước vô nửa cái máy xay sinh tố đây ha, rồi chúng ta cho cái khoai mì vô, đừng có nhiều quá thì nó sẽ khó xay ha các bạn, và nó cũng không có nhuyễn luôn. Xay ít nó cũng không có nhuyễn luôn, mình xay vừa luôn á. Có nghĩa là các bạn bỏ cái lượng khoai bào và cái lượng nước là nó không đặc và không lỏng thì nó sẽ dễ xay nghiền nát hơn ha các bạn. Sau khi các bạn xay xong thì các bạn dùng một cái bãi lưới để các bạn lọc lấy cái rồi các bạn để cái nước đó là nước tinh bột của khoai mì ha. Các bạn để lắng trong, thường là mình làm nhanh thì mình lắng khoảng tiếng nửa tiếng gì đó, mình lấy được có một ít thôi ha. Nhưng mà nếu các bạn để lâu khoảng 5 tiếng 6 tiếng thì nó sẽ lắng hết tất cả các khoai mì xuống thì nó sẽ được rất là nhiều ha các bạn. Vì vậy là các bạn nên để 5 tiếng là ít nhất ha các bạn. Trong thời gian các bạn để lắng thì các bạn lấy đường ra, các bạn trộn vào trong cái khoai mì để cho nó thấm đường, để cho khoai mì mình nó ngọt ha các bạn. Còn các bạn muốn cho thêm bột béo hay là sữa hoặc dừa gì đó thì các bạn có thể trộn ngay lúc này cũng được ha. Khi các bạn trộn xong, bạn đợi để đó đi, rồi các bạn đợi cho nước của mình trong lại, và lấy cái bột và đổ cái nước trong này đi ha, rồi các bạn bỏ vào trong khoai mì ha. Sau khi chúng ta bỏ vào khoai mì thì chúng ta lúc này có thể nặn tất cả các cái hình thù mà các bạn muốn mang đi hấp á. Nãy giờ mình nạo cũng gần hết ha, chỉ còn cái củ này cũng khoảng 1 kg thôi các bạn. Nó cũng to to ha, nhưng mà không có to lắm. Thì mình cắt ra làm tư ha. Rồi mình lấy cái lõi chính giữa này ra để lát nữa mình bào thì nó không có bị có xơ ha các bạn. Cái lõi này là giống như cái rễ cây vậy đó các bạn, nó cứng như là cây cái xơ vậy đó, nên các bạn lấy ra các bạn bào nó không có vô cái khoai mì mình ha. Như các bạn cũng đã biết thì cái củ to thì lúc nào nó vỏ nó dễ ha, củ nhỏ thì bóc nó lâu hơn. Củ bự thì mình 5 kg đi, mình lột có một lần. Còn ví dụ như 5 kg mà 10 mấy củ thì mình lột nó lâu hơn ha. Nhưng mà nó to thì các bạn lại khó bào hơn ha. To vừa thì chúng ta dễ bào, cho nên là cái củ này mình cắt nhỏ nhỏ vừa vừa vậy là có thể là bào được ha các bạn. Nó khoảng 200-300 gram, đó là các bạn cầm trên tay nó vừa dễ bào ha các bạn.
nó dễ bào mà lại bào nhanh nữa ha các bạn. Do cái lực đẩy của mình từ trên xuống dưới nó mạnh hơn cho nên nó ma sát cao hơn ha các bạn. Nó làm cho khoai của mình nó bào nó nhanh hơn. Do cái lực ấn của mình nó mạnh cho nên nó sâu và nó nhanh hơn ha các bạn. Nước mà mình vắt từ trong khoai mì ra, các bạn có thể là lắng trong rồi các bạn đổ cái nước đi, còn tinh bột nó lại thì các bạn có thể mang phơi khô để làm bột mì tinh á, giống như cái bột mì tinh mình mua ngoài chợ đó các bạn. Mình phơi khô cũng sử dụng giống như vậy đó. Các bạn nấu món chao hoặc món cà ri đồ gì đó thì các bạn có thể là lấy cái đó các bạn cho vào, nó sẽ sệt lại và cái món của mình nó ngon hơn ha. Còn cái khoai mì mà mình vắt hết nước rồi đó, các bạn lấy cái bột năng trộn vô, rồi các bạn cho sữa đặc, đậu xanh, nước cốt dừa, có thể là các bạn cho lá dứa để cho nó thơm cũng được ha. Và đặc biệt là các bạn phải cho trứng gà vào ha, để cho cái màu bánh có cái màu vàng để nó ngon ha các bạn, nhìn nó đẹp mà nó ngon nữa. Rồi các bạn trộn đều lên, sau đó là các bạn đổ vào cái khuôn vuông vuông hoặc là cái khuôn tròn tròn thành một cái bánh giống như bánh sinh nhật nhưng mà nó mỏng hơn ha. Rồi các bạn mang nướng, không có lò nướng thì các bạn nướng trên bếp lửa cũng được ha. Mình nướng ở cái lửa nhỏ thôi thì cũng giống như là mình nướng trong cái lò nướng nha các bạn. Ông chỉ hết từ đầu chưa mà chúng ta sao rồi mẹ tắm rồi em tắm rồi ông mày chỉ có đây hết từ đầu chưa, người ta biết bao nhiêu, người ta sản xuất gì từ rạ mó rồi một chút xíu có hết trơn. Đúng là ta mới gọi là thương vợ, thương cái đương chẳng còn chồng với chị. Bố mình là chuyên gia là đọc bài thơ là thương vợ ha các bạn. Để mình đọc cho các bạn nghe bài thơ này, là mình nghe quanh năm suốt tháng luôn nè các bạn. Thương vợ quanh năm buôn bán ở mong sông, nuôi đủ 5 con với một chồng, lặn lội thân cò khi quảng vắng, eo xèo mặt nước buổi đò đông, một thân năm nợ âu đành phận, năm nắng 10 mưa dám quản công, cha mẹ thói đời ăn ở bạc, có chồng hờ hững cũng như không. Đó, bố mình là vậy đó các bạn. Mỗi lần nói là bố mình bắt đầu là nói câu thương vợ đó. Sau đó là đọc cái bài thơ này lên ha các bạn. Bố mình là đọc cái bài thơ này là từ lúc mình còn nhỏ xíu luôn ha các bạn. Mà đọc đi đọc lại là mình thuộc lòng luôn rồi đó. Cái đó mà người ta có người ta chiên thôi. Chiên cho mẹ mấy lần đó mẹ nhớ. Tôi chết thì mua 3 cái áo này, cái áo này để một người đây ghê cho bắt tình này. Con nói cho bá đi, chỉ không chịu đó. Nói cho bá là mấy cái đó đi. Bá kêu bá ăn Tết xong rồi. Mẹ ra ngoài sao mẹ rước vô. Bá nói bá khỏe rồi, bá đâu có đi vô đây đâu. Nó muốn đưa kêu quên đưa. Mẹ nói đưa nhưng mà bá không chịu vô. Bá nói bá còn khỏe cho nên là bá không có chịu vô trong này. Mẹ kêu cậu Huynh là dẫn bá vô đây, là nói với bá là đi vô đây chơi. Đấy là cô Huân. Nhà nó có 2 đứa con. Nhà cậu Huynh là có 3 người con. Nó đứa con gái có chồng lấy thằng bác sĩ đó. Nhỏ đấy thì nó bên mà điều dưỡng. Mày đấy nói giống như là bác má còn là 60 tuổi chưa. Con 50 tuổi, mẹ 60 tuổi. Hồi cái đám cưới ông cũng biết là sao ông hỏi. Người ta giả bộ, người ta khen vậy mà còn Sao rồi dạ bộ. ta giả bộ nói sao chị trẻ quá, người ta không nói vậy. Chị cái gì bác theo tao một thím. Sao thím trẻ quá mà mới 50. Bác cái hỏi là cái thím bé năm nay cũng đến 60 tuổi chưa. Thì sao bác hỏi em thế? Giờ con em 50 tuổi thì em 60 tuổi. Nói là em lấy chồng là lúc em mất 15 rồi thì 15 tuổi thì đẻ là con cũng phải năm nay cũng phải 65 tuổi. Con mình 50 tuổi thì mẹ phải 65 tuổi, ví dụ như đẻ 15 tuổi. Con 15 tuổi. 14 mẹ em đẻ rồi. Cả xã đây có cái bà gì đó, cái con cũng mà gửi ra đấy, thế mà mẹ mình đẻ có 13 tuổi là đẻ đứa con. Mà đẻ con trai chứ mà em gái mà đó. Đi đẻ cùng chung đẻ ở bệnh viện Kiến An. Mà ngoại này thì có tuổi cao thì 12 tháng mới đẻ, có tuổi trâu 12 tháng mới đẻ. Đẻ rồi đó hả, nước đi đẻ thì đi ra tháo nước của người ta cắt lợn trâu mà cắt lợn trâu cũng không đẻ. Xong rồi người ta kêu là đi ra người ta anh cái người nào tát nước ấy, cái nước của người ta một cao á, xong bắt đầu người ta về ra tháo hết trơn. Thế là hai bộ là nói hai vợ chồng cái ông đó cái bắt đầu tát nước, anh cho đến lúc mà hai vợ chồng về ra tháo hết trơn. Sáng hôm sau là chắc nó ra nó chửi cho đã.
ai tháo Mình đi tháo không gì vậy? tao Bà ngoại đi tháo. tao tháo Đi tháo nước thì mới đẻ được, không có chữa 12 tháng mà không đẻ. rồi sao Tại đi bệnh viện tỉnh đó, còn cái bà kia là đẻ chung đó là bà nó có mười mấy tuổi đó mà bà đẻ đấy, mà cái lúc đó là phải tháo nước là tháo. Người ta tát đầy nước lên vùng muối người ta rồi tháo đi cho nó khô. ủa là người ta kêu vậy mình Người ta kêu thế. Người ta kêu công an đi ra tháo thuốc là cổ lại đi cắt giò trâu. Chữa 12 tháng là đi cắt giò trâu rồi cắt giò trâu rồi cũng không đẻ. Đẻ là xong bắt đầu người ta lại chỉ rồi đi tháo nước. Nói canh nhá, xem người ta tát nước cái vùng nào cao cao tí tháo cho nó mới chảy hết. Cái nào canh 2 bà đồng. Cái vụ mẹ mình kể mà tháo nước ra để mà 12 tháng mới đẻ là mình mới nghe luôn đó các bạn. Hôm nay mình mới biết luôn. Tháng sau mẹ kể lại thôi mẹ. Rồi mẹ nhìn thấy quay video sợ quá bỏ chạy luôn rồi. Rồi mẹ bỏ ở đâu rồi? Giờ mình sẽ quay video qua bố mình với chị Hai mình ha. Bố mình thì đang xem tivi ha. Bố mình với chị mình đang tập trung chuyên môn, không thèm quan tâm mình đang làm gì ha. Bố mình là ghiền tivi ha các bạn. Lúc nào cũng xem tivi. Còn chị mình là tín đồ của các cái shop ha, là nghiện shop đó các bạn. Rồi nãy giờ ngồi mỏi lưng rồi, giờ là chị mình ra nằm luôn ha. Còn bố mình thì vẫn tiếp tục xem tivi. Bố mình là đang tập trung chuyên môn nha mọi người. Bây giờ mình sẽ ra hỏi bố mình coi từ sáng tới giờ là bố mình giúp mẹ mình được cái gì ha. Sáng giờ bố chưa làm cái gì. Bố đã tưới cho cây được, chăm sóc cây cảnh. Còn lúc mà coi rửa ráy nhà cửa thế thôi, coi tivi thôi. Tuổi già nó chỉ có thế thôi. Giờ thì tâm sự nhờ con cái. em trẻ thì sợ mẹ, già thì sợ vợ, có lúc thì cũng không có vợ, sợ vợ lúc già thì sợ con. Con thì nó cũng thương bố mẹ được. Rồi bố mình chỉ nói là các con là chỉ được thôi đó, chứ không có là tốt đâu nha, chỉ được thôi đó. Chị gái nhà mình vẫn đang say mê ha, không rời mắt khỏi chiếc điện thoại. Mình bào là còn có con củ cuối cùng là gần xong hết các bạn. Các bạn chú ý là khi mình bào mấy cái củ nhỏ nhỏ mà nó còn lại chút xíu đó, thì các bạn sẽ bào từ từ ha, để không thôi là nó xước vô cái tay của mình. Khi mà các bạn bào thì nó sẽ có những cái cạnh bên, chúng ta lâu lâu thì chúng ta bào thì chúng ta xay nó, rồi chúng ta đổi cái cạnh đó để chúng ta bào thì nó sẽ ăn xuống và nó bào được nhanh hơn ha các bạn. Đó các bạn thấy không, mình lâu lâu mình đổi qua một cái ha, mình đổi cái bề mặt bào á. Còn cái miếng nhỏ nhỏ đó các bạn, nếu mà các bạn muốn bào hết thì các bạn có thể để cái giữ khoai mì á, thì các bạn bào hết cái đó luôn cũng được. Còn không có cái đầu giữ thì các bạn có thể là còn một ít đó các bạn bỏ để mình cho gà ăn được rồi ha. Khi các bạn bào xong rồi, các bạn chuẩn bị cho mình hai cái thau ha, cái để đựng nước dắt từ khoai mì ra, còn cái là để mình để cái khoai mì qua ha. Đây là những cái khoai mì hư, khoai mì dơ và những cái khoai mì già, rồi cái lõi mình bỏ đi cho gà ăn ha các bạn. Mẹ mình lại bưng mấy cái mà khoai mì mình bỏ để cho gà ăn ha các bạn. Mấy cái đó bỏ hết á, mẹ cho gà ăn hết đi, nó hư hết rồi. Nếu mà nhà bạn nè mà không có máy xay sinh tố thì chúng ta có thể dùng cái chài để giã cái khoai mì này ra cho nó nét ra ha, để chúng ta có giò lại hoặc bóp lại nó kết dính lại với nhau ha. Nếu các bạn có máy xay sinh tố thì chúng ta sẽ chuẩn bị cái máy xay sinh tố để chúng ta xay cho nó nhuyễn cái khoai mì này ra ha. Trước khi xay thì mình dắt một ít khoai mì để mình lấy cái nước để mình đổ vô máy xay sinh tố ha các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ chuẩn bị một cái máy xay sinh tố ha các bạn. Chúng ta sẽ xay cho cái khoai mì nhuyễn và nát ra để chúng ta có thể kết dính cái xác khoai mì này lại với nhau ha. Chúng ta xay nhuyễn ra và vắt khô cái nước của cái xác khoai mì, hay còn gọi là cái bã khoai mì này ha. Các bạn thấy không? Chúng ta sẽ xay cho khoai mì nhuyễn ra và mình gần như bột ha các bạn. Mình làm như vậy thì mới dễ kết dính cái khoai mì này lại với nhau.
Khi các bạn xay xong thì các bạn sẽ dùng một cái túi lọc. Chúng ta đổ cái khoai mì đã xay vào túi lọc và chúng ta vắt cho khô nước. Các bạn biết không, cái nước khoai mì mà mình vắt ra rất là quan trọng ha các bạn. Bởi vì cái nước khoai mì này khi chúng ta vắt ra, chúng ta lắng lại và cái phần lắng đó là cái tinh bột khoai mì, nó sẽ kết dính cái khoai mì của chúng ta lại để chúng ta có thể nắn những cái hình thù theo chúng ta mong muốn. Chúng ta có thể nắn hình tròn, hình vuông, dẹp tùy theo ý thích của mình ha. Nếu chúng ta vắt ra nhưng chúng ta không lắng để lấy cái tinh bột này thì khoai mì của chúng ta sẽ không ngon, không dẻo ha các bạn. Còn nếu các bạn không xay khoai mì ra và không vắt lấy nước để lấy cái tinh bột từ khoai mì mình vắt ra và lắng lấy cái tinh bột từ cái khoai mì này để chúng ta trộn với bát khoai mì thì khi chúng ta làm bánh nó sẽ không kết dính nhiều ha các bạn. Các bạn chỉ cần máy xay sinh tố là chúng ta có thể làm một cách dễ dàng ha các bạn, không cần phải tốn nhiều công sức đó các bạn thấy không, rất là dễ dàng ha. Chúng ta xay xong thì chúng ta bóp cho nó tơi ra ha, để lát chúng ta trộn với đường thì nó sẽ dễ dàng hơn ha các bạn. Nãy giờ là mình xay gần xong ha các bạn. Chỉ còn có một cái mẻ cuối cùng này các bạn. Thì mình xay thì các bạn nên bóc khoảng 2 đến 3 nắm bỏ vào trong máy xay sinh tố ha. Rồi chúng ta đổ nước thì chúng ta nên đổ khoảng một nửa máy xay thôi. Chúng ta dùng cái nước khoai mì vắt ra đó các bạn. Các bạn đổ vô rồi các bạn lấy khoai mì các bạn xay ha. Khi chúng ta xay khoai mì thì chúng ta nên bỏ vừa cái lượng khoai mì vào cái nước thôi ha. Nếu các bạn bỏ đặc quá thì mình xay nó vừa không nhuyễn mà nó lại chạy không nổi đó các bạn. Ở đây thì còn một cái mẻ cuối cùng nên là mình vét hết để mình bỏ vô trong cái máy xay luôn ha. Khi các bạn xay thì các bạn đậy nắp lại, các bạn bỏ vô rồi các bạn đậy nắp lại để cho nó đừng có bị sánh cái nước lên trên ha. Do mình xay xong cái mẻ trước thì mình dặn cái cối xay ra thì nó bung cái phía dưới của cái cối xay ra luôn ha các bạn, cho nên là nước bây giờ là nó lên láng ở trên nền nhà luôn ha các bạn, cho nên ở dưới nền nhà mình nó dính đầy khoai mì ha các bạn. Khi mình xay xong khoai mì thì mình đổ vào cái túi lọc rồi mình vắt cho nó ra nước hết ha các bạn. Sau khi các bạn vắt hết nước thì các bạn bỏ cái vào một cái nồi hoặc cái thau để các bạn bóp cho nó tơi ra ha các bạn. Chúng ta sẽ chọn các loại gia vị để làm cái món bánh của mình ha các bạn. Cái nước khoai mì này thì chúng ta sẽ để cho nó lắng trong lại và chúng ta sẽ lấy là cái tinh bột của nó ha các bạn. Mình để lâu thì nó sẽ lắng hết cái khoai mì xuống. Nếu chúng ta để thời gian ngắn thì cái khoai mì nó chưa lắng hết thì nó vẫn còn tinh bột khoai mì trong nước ha. Cho nên mình để cho nó lắng càng lâu là càng tốt, nó sẽ lắng hết bột khoai mì và chúng ta sẽ lấy tinh bột khoai mì này chúng ta trộn với cái khoai mì mà mình đã vắt hết nước rồi đó các bạn. Bây giờ mình mới dọn mình lau được chỗ mà khoai mì đổ ra các bạn. Hồi nãy là nó tuột cái nắp ở phía dưới của cái cối xay cho nên là nó bung nước ra ngoài và nó chảy hết cái khoai mì ra ha các bạn. Cho nên là bây giờ mình phải cực thêm chút nữa là phải đi lau cho nó sạch rồi bắt đầu mới tiếp tục làm tiếp. Bây giờ chúng ta sẽ chuẩn bị một cái thau to. Chúng ta sẽ bỏ cái khoai mì vào trong cái thau và chúng ta sẽ cho từ 2 đến 3 muỗng đường vào trong cái khoai mì và chúng ta đảo lên cho nó đều ha. Chúng ta tiếp tục là cho khoai mì. Chúng ta bóc nhiều thì chúng ta cho nhiều đường ha. Chúng ta bóc ít thì chúng ta cho ít đường để trộn lên cho nó đều đó, cho nó thấm đường và cho cái khoai mì của mình nó được ngọt ngon ha các bạn. Chúng ta sẽ trộn lần lượt hết các khoai mì với đường để cho đường và khoai mì thấm đều với nhau. Rồi chúng ta sẽ bắt đầu làm bước tiếp theo ha các bạn. Khi mình trộn đều thì các bạn có thể dắt lại thành từng nắm được ha các bạn. Như vậy thì mình có thể dắt lại từng nắm ha, nhưng mà nó chưa có kết dính nhiều ha các bạn. Cũng như là nó sẽ dính không chắc bằng mình bỏ tinh bột khoai mì mà mình lắng từ cái nước khoai mì ra đó các bạn. Lắng cho nó hết cái khoai mì rồi các bạn sẽ lấy tinh bột khoai mì này, các bạn sẽ trộn với cái khoai mì này, nó sẽ kết dính nhiều hơn ha. Đó các bạn thấy không? Chúng ta có thể bóp cho nó tròn dẹp giống cái khoai mì nướng đó các bạn. Chúng ta có thể bóp tròn nè các bạn, tròn để mình nấu chè ha các bạn, hoặc các bạn có thể dùng cái khuôn để mình làm khoai mì nướng dẹp đó các bạn. Các bạn có thể dùng cái nắp của cái hũ hoặc cái chai nó tròn nó, mình bỏ cái khoai mì vô, mình bỏ đầy cái nắp, sau đó là mình nén chặt xuống và mình lấy ra thì nó sẽ tròn và nó đẹp ha các bạn. Còn nước khoai mì mình dắt ra thì các bạn lắng cho nó trong khoảng 2 đến 3 tiếng thì cái tinh bột nó cũng được khoảng 50% của cái tinh bột nó lắng xuống dưới rồi đó các bạn. Các bạn để càng lâu thì nó lắng hết cái nước khoai mì xuống thì chúng ta sẽ lấy được hết cái tinh bột khoai mì ha. Chúng ta lấy cái tinh bột khoai mì này chúng ta trộn với sát khoai mì này nè thì nó sẽ có độ kết dính nhiều hơn ha. Và đây là cái bột béo Tài Ký ha các bạn. Các bạn có thể mua cái bột béo Tài Ký ở chợ hoặc siêu thị hoặc các cửa hàng. Các
các bạn cho khoảng 2 muỗng bột béo này vô khoai mì này của mình là khoảng 2 kg nha các bạn. Các bạn cho bột béo tài ký này vô cái khoai mì này, khi các bạn hấp lên thì nó sẽ vừa ngon vừa béo và vừa thơm ha các bạn. Xác khoai mì mà mình dắt ra cân khoảng là 2 kg thì mình cho khoảng 2 cái muỗng bột béo tài ký ha các bạn. Bột béo tài ký này thì nó có mùi thơm giống như là mùi kem dừa đó các bạn. Khi mà mình trộn với xác khoai mì này thì mình hấp lên nó có cái độ kết chín cao ha, nó sẽ dẻo và thơm rất là ngon luôn các bạn. Cái nước khoai mì của mình nãy giờ là mình lắng trong là khoảng được 1 tiếng rồi đó các bạn. Chúng ta sẽ gạn cái nước ở phía trên này ra cái nồi, sau đó chúng ta lấy cái phần lắng ở phía dưới là cái tinh bột khoai mì đó các bạn. Nước khoai mì đổ ra cái nồi thì chúng ta tiếp tục lắng tiếp nữa để cho cái nước nó trong veo luôn, thì cái tinh bột khoai mì nó mới lắng hết ha các bạn. Các bạn thấy không, khi mình lắng khoảng 1 tiếng thì rất là nhiều tinh bột ha các bạn. Cái này là tinh bột khoai mì đó các bạn, cạo lên một lớp rất là dày luôn các bạn. Cho nên các bạn để cho nó lắng hết rồi các bạn trộn với khoai mì là khoai mì nó kết dính và rất là ngon ha các bạn. Tinh bột khoai mì này nó trắng như ngọc chinh như đó các bạn. Còn cái xác khoai mì thì nó hơi ngà ngà ha các bạn. Nhưng mà mình vắt hết cái nước thì nó cũng trắng hơn nhiều so với lúc mình chưa vắt cái nước ra ha các bạn. Đó các bạn thấy không, cái tinh bột khoai mì nó trắng ngần luôn đó các bạn, trắng tinh khôi luôn. Các bạn thấy bột mì tinh nó trắng sao thì cái tinh bột khoai mì này nó cũng trắng như vậy đó các bạn. Rồi các bạn cạo cái lớp tinh bột này lên, các bạn bóp nát ra trộn với bã khoai mì này, cái xác khoai mì này để cho cái độ kết chín nó được cao ha. Do mình làm liền cho nên là trộn khoai mì với cái tinh bột liền luôn ha các bạn, chứ mình không để lắng một lần mình trộn, mà mình lắng tới đâu mình trộn tới đó. Cho nên là lắng được 1 tiếng là mình đổ cái nước ra, mình lấy tinh bột để mình trộn với cái xác khoai mì này luôn. Mình lắng tới đâu thì mình sẽ trộn với cái xác khoai mì luôn ha các bạn. Cái khoai mì này các bạn nhìn như là cái cục bột mà mình xay ra từ cái gạo á các bạn, nó mềm, nó dẻo mà nó mịn lắm các bạn. Rồi các bạn bóp ra ha là nó sẽ kết dính rất là ngon luôn các bạn. Làm tới đâu mình lắng tới đó, mình trộn cái tinh bột này vô cái khoai mì luôn ha. Thì cái xác khoai mì này là mình dắt hết nước ra, thì cái nước này nó cỡ hơn 1 kg á các bạn. Còn cái xác này cỡ 2 kg. Hồi nãy là khoai mì của mình 6 kg mấy đó các bạn. Mình làm rồi mình bỏ những cái dơ bẩn lỗi này nọ đó các bạn, cái già. Rồi giờ còn lại khoảng 2 kg khoai mì dắt ha. Còn nước mình dắt ra từ khoai mì là được 1 nồi luôn ha các bạn. Mình cân cái nước này lên là khoảng hơn 1 kg nước đó các bạn. Chúng ta sẽ lắng và trộn lần lượt cái tinh bột khoai mì cho đến hết, và sau đó chúng ta sẽ qua bước tiếp theo nha các bạn. Tiếp theo là các bạn chuẩn bị cho mình một cái mâm hoặc cái thau hoặc cái thố vuông vuông đó các bạn, có cái nắp vuông vuông để chúng ta lấy cái khoai mì này chúng ta nét vào cái khuôn, cái nắp hộp hoặc cái khuôn đó để chúng ta làm bánh tròn ha. Chúng ta chuẩn bị một cái nắp của cái hũ hoặc cái keo mà nó hình tròn đó, để khi mà các bạn nén xong thì các bạn lấy cái đó các bạn ấn xuống để có một cái hình tròn ha. Chúng ta làm như vậy thì bánh của chúng ta sẽ tròn và chúng ta làm sẽ rất nhanh nha các bạn. Thì cái này là mình làm bánh mì hấp ha các bạn. Bánh mì hấp là đơn giản nhất ha các bạn. Các bạn chỉ cần nắn cái hình thù các bạn muốn mang đi hấp thôi là xong ha. Còn các bạn làm một cái món khác thì có thêm các bước khác nữa ha các bạn. Còn cái bước làm khoai mì là đã xong rồi đó. Còn chúng ta muốn làm cái bánh khoai mì đậu xanh nướng bằng cái chảo chống dính hoặc là bằng bếp than nướng đó các bạn, thì nguyên liệu cho 6 cái là khoai mì là 300g ha, đậu xanh là 20g. Đậu xanh thì chúng ta bóc vỏ ha. Lá dứa thì 50g để cho nó thơm đó các bạn. Bơ lạc là 5g. Bơ lạc thì để cho nó béo, nó ngon, nó ngậy ha các bạn. Dừa nạo 50g. Dừa nạo là để cho ăn nó vừa thơm mà vừa béo mà nó sực sực ha các bạn. Hành phi là 30g. Mè rang là để cho nó thơm mà nó đẹp nữa ha các bạn. Đường thì 1 muỗng canh. Muối thì 2 muỗng canh ha các bạn. Thì đó là cái nguyên liệu cho 6 cái bánh khoai mì nướng bằng cái chảo chống dính hoặc là cái bếp than củi ha các bạn. Trên cái chảo chống dính hoặc là trên cái bếp than củi ha các bạn. Còn nếu các bạn muốn làm cái bánh khoai mì nướng dùng để nướng bằng cái lò nướng đó các bạn, nguyên liệu là gồm 1 kg khoai mì ha, 700ml nước cốt dừa, 150g sữa đặc,
250g đường, 125g bột năng 2 trái, trứng gà, 50g đậu xanh, 50g bơ, tinh chất vani ha. Đó, thì đó là những nguyên liệu dùng để làm bánh khoai mì nướng trong cái lò nướng đó các bạn. Các bạn muốn làm những cái món đó thì các bạn chuẩn bị thêm những cái nguyên liệu là mình giới thiệu ở trên ha. Còn không thì các bạn làm khoai mì hấp thì chỉ đơn giản như vậy, và chúng ta nặn những cái hình thù và hấp thôi ha. Các bạn làm bánh khoai mì hấp này thì vo những cái viên bi nhỏ nhỏ đó các bạn. Viên nó nhỏ nhỏ thì vừa miệng mình thì ăn nó dễ hơn các bạn. Vo cái viên to thì khi mà mình hấp lên thì nó cũng nở ra sẽ to hơn nữa ha các bạn. Còn chúng ta làm cái bánh nó tròn tròn dẹp dẹp, chúng ta hấp lên, sau đó là chúng ta cắt ra thành từng lát, chúng ta chiên lên và chúng ta ăn cũng rất là ngon ha các bạn. Còn cái viên mình vo tròn tròn đó, các bạn hấp lên thì các bạn làm thêm cái món muối mè đậu phộng để các bạn rắc lên món khoai mì hấp này, ăn là bá cháy bồ chét chó luôn ha. Ăn nhức nách luôn đó các bạn, ăn mà ghiền luôn á các bạn. Trải qua bao nhiêu công Ôi giời ơi, thì mình ăn đã gì làm to xong thế? cái thao khoai mì Chỉ cần uống sữa tăng cân. các bạn nhìn thấy thành phẩm như vậy trên cái mâm với cái thố đó, nhưng mà là rất là nhiều khoai mì ha các bạn, 6 kg mấy đó các bạn. Nó ra được một mâm với một cái thố đó các bạn. Các bạn nhìn thấy như vậy nhưng mà rất là nhiều khoai mì ha các bạn, và thời gian làm cũng rất là lâu. Để mình đếm thử coi được nhiêu cái bánh ha. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Vậy là được 20 cái bánh ha, với một thố khoai mì mình nặn tròn tròn ha các bạn. Bây giờ mình sẽ lấy cái nồi hấp lên để mình bỏ cái bánh này vô ha. Bánh lớn thì chúng ta đặt phía dưới. Khi chúng ta đặt những cái bánh lớn ở phía dưới thì chúng ta đổ hết những cái phần bánh mà mình vo tròn lên phía trên ha các bạn. Sau đó là chúng ta mang các khoai mì này đi hấp ha. Các bạn đổ nước ở phía dưới ít thôi ha các bạn, cũng không cần nhiều nước đâu. Đổ khoảng 1/3 nồi thôi ha. Các bạn đổ nước ít là để cho cái nước của mình nó mau sôi. Sau đó các bạn sẽ bắt bếp lên và hấp cho mình từ 15 đến 20 phút là có được cái bánh ha các bạn, để chế biến nhiều món ăn khác nữa ha các bạn. Các bạn ơi, khoai mì mình hấp xong rồi nè các bạn. Khoai mì hấp xong thì nó rất là nóng nha các bạn, cầm vô là phỏng tay luôn đó. Nói chung là mẹ mình cầm đồ nóng là không bao giờ sợ nóng. Để cho nó khô đi được chút đã để. Khoai mì hấp vo tròn đó các bạn có thể nấu chè ha. Cái bánh tròn tròn đó thì các bạn cắt ra từng lát để các bạn chiên hoặc là các bạn nướng, ăn rất là ngon. Khoai mì mình hấp xong thì lấy ra cái thố hoặc cái tô hoặc cái hộp để các bạn đựng cất vào tủ lạnh. Chúng ta sẽ để cho nó nguội hẳn rồi chúng ta mới cất vào tủ lạnh. Nếu mà các bạn chưa ăn liền thì cất vào ngăn mát ha. Các bạn muốn để lâu thì cất vào ngăn đông cho mình, ăn rất là lâu luôn, để đến khi nào cũng được hết. Muốn ăn thì rã đông ra, sau đó là các bạn bỏ vô nấu chè hoặc các bạn hấp lại ăn rất là ngon luôn, hoặc là bỏ vô mình thắt lát mình chiên ăn ngon lắm các bạn. Khi làm xong cái món khoai mì hấp này, chúng ta cần phải làm thêm cái muối vừng lạc hay còn gọi là muối mè đậu phộng để nó rắc lên trên cái bề mặt của khoai mì hấp, nhìn sẽ rất là ngon và ăn cũng ngon hen các bạn. Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn làm muối vừng lạc hay còn gọi là muối mè đậu phộng đó các bạn. Món khoai mì hấp này ăn với muối mè đậu phộng là ngon lắm các bạn. Các bạn chuẩn bị cho mình 200g đậu phộng, 100g muối mè, 2 muỗng canh muối, 1 muỗng canh bột ngọt. Các bạn rang mè, rang đậu phộng, sau đó rang muối, chúng ta giã ra nhưng lưu ý chúng ta không nên giã nhuyễn đậu phộng và mè để có độ bùi thơm ngon. Cuối cùng bạn cho đậu phộng và muối mè vào tô và trộn đều vào nhau. Muối mè đậu phộng hay còn gọi là muối vừng lạc quyện vào với nhau là được. Sau đó các bạn cho hỗn hợp lên chảo đảo trong khoảng 1 phút rồi tắt bếp để nguội. Cuối cùng bạn cho vào lọ kính để bảo quản ha. Khi ăn chỉ cần lấy ra một lượng vừa đủ rồi đóng kín nắp để tránh bị hở gió. Muối vừng lạc hay còn gọi là đậu phộng muối mè sau khi hoàn thành sẽ có mùi thơm của mè rang và đậu phộng rang. Ăn vào thì sẽ có cảm giác bùi ngọt thơm cùng một chút mặn mặn ngọt, dễ ăn. Đây sẽ là một món ăn vô cùng ngon khi kết hợp với khoai mì hấp là hết ý luôn nha các bạn. Ngoài ra muối vừng lạc hay còn gọi muối mè đậu phộng cũng có thể dùng cho người ăn chay, người bị gút, cần kiêng ăn thịt đó các bạn. Như vậy là mình đã chia sẻ cũng như hướng dẫn các bạn cách làm khoai mì hấp một cách đơn giản, dễ làm nhưng cũng ăn rất là ngon ha các bạn. Các bạn thấy chia sẻ của mình hữu ích thì đừng quên ủng hộ cho mình một like, một share và một subscribe để ủng hộ kênh của mình, để mình có động lực ra nhiều video. Sự ủng hộ nhiệt tình của các bạn là động lực giúp mình chia sẻ với các bạn nhiều hơn. Chào các bạn, hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.